Chúng tôi là những người bạn học với nhau cùng khóa 23 Đại học Luật Hà Nội. Chúng tôi vào trường năm 1998 và ra trường năm 2002. Như vậy chúng tôi đã chơi với nhau được hơn 20 mấy năm. Mỗi lần khi gặp nhau thật vui mừng. Mỗi người một công một việc, mỗi người một hoàn cảnh, mỗi người một mục tiêu phát triển. Có rất nhiều sóng gió, có nhiều đắng cay và cũng rất nhiều ngọt bùi trong cuộc sống. Nhưng mỗi người đều nỗ lực vượt qua. Và quan trọng nhất là chúng tôi giữ mãi được tình bạn, tình cảm trong sáng, đẹp đẽ. Hôm nay chúng tôi chọn địa điểm này để cùng gặp nhau, hàn huyên, chia sẻ với nhau những vui buồn trong cuộc sống. Nhất là sau bao nhiêu năm, mỗi người một phát triển công việc riêng, mỗi người một định hướng riêng. Có những người chấp nhận những sự thay đổi, có những người vẫn kiên trì với những mục tiêu của mình. Nhưng nhìn chung, mọi người đều vui vẻ, khỏe mạnh, bình an. Đấy là điều tốt đẹp nhất. Hôm nay chúng tôi cùng thưởng thức những món ăn thật thú vị, cùng kể cho nhau nghe những câu chuyện, trải nghiệm của mình thật tuyệt vời. Cảm ơn Đại học Luật Hà Nội, cảm ơn khóa 23 đã cho chúng tôi biết nhau. Và hôm nay chúng tôi lại được ngồi với nhau như những ngày đầu. Thật tuyệt vời các bạn ạ. Đây là quán cà phê rất tuyệt vời. Quán có rất nhiều cây xanh, không gian rộng rãi, thoáng đãng. Trước mặt là vườn hoa cũng rộng rãi. Nhân viên nhiệt tình, thân thiện, chu đáo. Đặc biệt, quán được thiết kế rất thoáng đãng, rất đẹp, hiện đại và có nhiều góc đẹp để check-in. Cà phê ở đây cũng rất ngon, giá cả hợp lý. Bạn hãy đến và trải nghiệm nhé.